Tôm cá khỏe mạnh bắt đầu từ hệ miễn dịch vững chắc, nhưng chúng luôn đối mặt với nguy cơ từ vi khuẩn, virus trong môi trường nuôi. YoGlucan với thành phần beta-glucan 1,3, 1,6 giúp tăng cường hệ miễn dịch một cách tự nhiên. Sản phẩm tạo ra lớp bảo vệ vững chắc, giúp tôm cá phòng tránh các tác nhân gây bệnh từ vi khuẩn và virus. Với Dobio-Glucan, tôm cá của bạn sẽ phát triển khỏe mạnh, an toàn trước mọi nguy cơ bệnh tật. Nhanh tay đặt hàng ngay hôm nay và đừng quên đăng ký kênh để nhận thêm những video hữu ích giúp bạn thành công trong chăn nuôi thủy sản.